Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Bạn nghĩ khi cúng trái cây lên bàn thờ thì ai sẽ ăn? Hẳn là các bạn cúng xong lấy xuống ăn đúng không? Nhưng ở miền Tây lạ lắm. Bạn cúng xong, người trên bàn thờ đi ra và quắt luôn đồ ăn bạn vừa cúng. Bạn không nghe nhầm đâu. Miền Tây có rất nhiều điều độc lạ mà người Việt chúng ta cần khám phá hết. Hôm nay hãy đến với Đồng Tháp, nơi có làng Nha Môn mệnh danh sản sinh ra nhiều con gái đẹp nhất Việt Nam, cùng với lối sống rất kỳ lạ. Cùng Thế giới hôm nay khám phá 15 điều độc lạ Đồng Tháp khiến người Việt khâm phục nhé. Sư thầy có tai Phật. Không phải là thánh địa tâm linh như An Giang, nhưng tại Đồng Tháp lại xuất hiện một nhà sư rất đặc biệt. Ông được mọi người gọi là Phật sống bởi gương mặt phúc hậu và một đôi tai dài đến lạ kỳ. Ban đầu nhà sư cũng là một người đàn ông bình thường, cũng uống rượu, hút thuốc, cưới vợ, sinh con. Tuy nhiên, ông luôn chăm làm phước với công việc chạy xe ôm, nhưng ông luôn chạy miễn phí để giúp người. Như là ông chạy từ thiện không, người ta gọi là dân bụi đời, không có tính tiền với ai hết. Để rồi hơn 10 năm trước, tự nhiên bên tai ông nghe vang vẳng lời ai đó bảo ông đi tu. Vốn chẳng tin vào chuyện tâm linh nên ông trả lời nếu lỗ tai ông dài ra thì ông sẽ đi tu. Và không ai ngờ rằng điều kỳ lạ đã xuất hiện. Dái tai của người đàn ông bắt đầu dài ra, trông như tai Phật. Thế là người đàn ông bắt đầu tu tại gia, ăn chay, ngồi thiền, buông bỏ mọi thứ. Chính sự tập trung tu niệm mà ông được cho là còn có thể đoán được vận mệnh tương lai của con người. Buôn bán vì đam mê. Mặc dù không phải là tỉnh giàu có gì cho lắm, nhưng người giàu thì chắc chắn là Đồng Tháp không thiếu rồi. Chính vì vậy mà có không ít người lựa chọn cách buôn bán chỉ vì đam mê. Điển hình như một người phụ nữ bán cam ở thành phố Cao Lãnh, khiến ai đi ngang qua cũng phải ngoái nhìn. Bởi thay vì đựng cam trong những cái giỏ hay xe đẩy như bao người, thì người phụ nữ lại lái ô tô đi bán mới sốc chứ. Ngoài ra còn có cả trà tát, trà đào được bán bằng ô tô. Còn có người bán thịt thì mang hẳn chưa bán tải. Đôi lúc bạn sẽ thấy thiếu gia Đồng Tháp lái siêu xe Lamborghini đi bán cá. Điều này hẳn sẽ làm đau tim của nhiều người. 13. Vợ chồng có sở thích kỳ lạ. Công tử Bạc Liêu ngày xưa thì thích đốt tiền nấu trứng. Còn ở Đồng Tháp thì có một cặp vợ chồng dù chẳng giàu có gì nhưng lại thích đốt mọi thứ mình có. Không ai giải thích được vì sao cặp vợ chồng này lại có sở thích quái lạ như vậy. Hàng ngày họ tháo từng bộ phận của ngôi nhà mình rồi mang ra sân đốt. Xử xong căn nhà, họ mang luôn chiếc xe máy ra cống nạp cho bà hỏa. Không dừng lại ở đó, bộ đồ nghề sửa xe gắn máy của người chồng, hai vợ chồng cũng đồng lòng mang ra đốt sạch. Tiếp đến là các món đồ như tủ, bàn, ghế, đến cả chiếc bếp làm bằng đất nung dùng để nấu cơm hàng ngày, hai vợ chồng cũng không tha. Chính vì thực hiện phương châm đốt sạch nên cả gia đình giờ phải sống trong ngôi nhà sao bằng gạch đơn sơ, không điện thoại, tivi, tủ, bàn, không phòng vệ sinh, phòng tắm. 12. Cô gái có làn da vẽ lên được. Theo chia sẻ của kênh Độc Lạ Bình Dương, một cô gái tên Bích ở huyện Tháp 10 sở hữu làn da có 102. Ngoài làn da trắng sáng hơn cả những cô nàng sử dụng kem trộn, điều khiến không ít người xem phải ngạc nhiên. Nếu bạn dùng một vật nào đó vẽ lên làn da cô gái, thì chỉ cần khoảng 2 phút, nó sẽ nổi lên những nét vẽ rõ rệt đến khó tin và phải mất thời gian khá dài thì những hình ảnh đó mới biến mất. Theo như cô gái chia sẻ, bản thân phát hiện điều kỳ lạ này khi sử dụng những ống chỉ ấn vào da. Tuy nhiên khi đi khám bác sĩ thì phản ứng kỳ lạ này cũng khiến họ không thể giải thích được. Có là về cũng ở xã mình nè, ra nói vậy đó người ta cũng không biết gì luôn. Chà. Bạn nào biết được nguyên nhân vì sao da cô ấy lại như vậy? Hãy comment cho mọi người biết bên dưới phần bình luận. 11. Lá sen khổng lồ. Là tỉnh trồng rất nhiều sen. Tuy nhiên khi nhắc đến sen Đồng Tháp, người ta lại nhớ đến loài sen khổng lồ duy nhất chỉ sinh trưởng ở chùa Phước Kiển, xã Hòa Tân, huyện Châu Thành. Đây là loại sen khổng lồ, lá của nó có thể rộng đến hơn 3 mét và cọng người nặng hơn 100 kg. Những người làm việc tại chùa cho biết, sen khổng lồ xuất hiện trong chùa từ năm 1992, tồn tại cho tới tận bây giờ. Cái loại sen lạ này năm 92 á, nó xuất hiện từ đó nó mọc lên từ cái hố bơm. Dù nơi này đã trải qua nhiều lần chiến tranh tàn phá,
thậm chí là nước trong ao khô cạn. Những tưởng sen sẽ chết. Tuy nhiên khi có mưa hoặc nước ao vào, thì sen lại tiếp tục sinh trưởng một cách kỳ lạ. Không ai biết tên chính xác của giống sen này là gì. Có người gọi là sen vua, súng nia hay cây non tầm. Còn bạn biết nó tên gì thì để lại comment cho mọi người cùng biết. 10. Người ăn đá. Nói đến việc ăn uống thì ai cũng có món khoái khẩu riêng của mình. Nhưng chắc chắn là các món ăn đều được làm từ gạo, thịt cá, rau củ. Thế nhưng một người đàn ông ở tỉnh Đồng Tháp lại có món ăn riêng, thách các bạn có thể nhai và nuốt nổi. Đó chính là đá. Câu chuyện khó tin này khiến cả chủ nhân của kênh YouTube Đọc Lại Bình Dương phải thốt lên thật không thể tin nổi khi chứng kiến cảnh người đàn ông nhặt từng viên đá đưa lên miệng nhai một cách ngon lành. Theo người đàn ông này tiết lộ, bộ môn ăn đá này không chỉ đơn thuần là cầm đá lên nhai, thay vào đó để có món đá ngon phải trải qua nhiều công đoạn không khác gì chế biến một món đặc sản. Bạn có thể thêm ớt, nước tương và tắc, thậm chí là đá chấm muối ớt. Rồi vô tí xíu ớt là nó có hương vị giống hệt như trộn gỏi á, như bánh mì rồi vậy tôi để trộn xong cái bánh mì rắc vô. Bao nhiêu bạn có can đảm thử món này? Hãy comment cho mình biết trong phần bình luận. Chiến cá trê hồng. Cá trê là một trong những loài cá rất phổ biến, trở thành thực phẩm quen thuộc trong bữa ăn của nhiều gia đình người Việt. Nếu thường xuyên ăn cá trê, nhất là từng chế biến món này, thì có lẽ ai cũng biết nó có màu đen. Thế nhưng tại Đồng Tháp, người ta phát hiện và bắt khá nhiều cá trê mà lại màu hồng mới sót chứ. Thậm chí một người đàn ông ở tỉnh này cũng đã bắt và nuôi được 5 em cá trê hồng độc lạ, con khủng nhất nặng đến gần 10 kg. Có rất nhiều người gợi ý mua những chú cá này với giá cao, nhưng gia đình không bán, chỉ để nuôi làm kiểng cho vui cửa vui nhà. Học vượt. Trên thế giới, dễ dàng bắt gặp trường hợp mới 10 tuổi học đại học, thậm chí là còn được phong hàm giáo sư, tiến sĩ. Đơn giản vì họ là thần đồng với một cái đầu chứa IQ vô cực. Vì quá thông minh nên những đứa trẻ phải học lớp lớn hơn so với quy định. Và ở Đồng Tháp cũng có trường hợp tương tự như thế. Dù chỉ mới 8 tuổi, nhưng bé Lữ Hoài Thương đã học lớp 5, trong khi chúng bạn còn ngồi lớp 2. Dù tuổi tác khá nhỏ, nhưng cậu bé đã đạt vô số giải thưởng cả trong và ngoài nước về học thuật. Không dừng lại ở đó, cậu nhóc còn thành thạo chơi đàn piano và được nhạc sĩ Nguyễn Thị Thu Anh, con gái của nhạc sĩ Nguyễn Vĩnh Bảo, nhận làm học trò để dạy đàn tranh. Và tay nghề đàn thì cũng không phải dạng vừa. Đúng là con nhà người ta không làm chúng ta thất vọng, phải không các bạn? Bảy, cụ rùa sống 130 tuổi, sống chung nghe lời người. Ngoài lá sen khổng lồ, chùa Phước Kiển ở Đồng Tháp còn là nơi cư ngụ của những cụ rùa độc lạ. Có cụ có tuổi đời lên đến 130 tuổi, biết nghe lời người, ăn chay, thích ngủ mùng. Nhưng với lớp vỏ sống hàng thế kỷ thì không rõ có con muỗi nào có thể chết nổi không. Những cụ rùa này cũng không bao giờ chịu xuống nước, mà chỉ đi quanh quẩn trong sân chùa và giao tiếp với mọi người. Mỗi khi sư tụng kinh thì mấy cụ rùa dù đang ở đâu cũng bò về nằm phục để chăm chú lắng nghe tiếng kinh Phật. 6. Người đàn ông tóc dựng đứng, cứng như thép. Theo đoạn video được kênh Đọc Lại Bình Dương chia sẻ, tại tỉnh Đồng Tháp có một người đàn ông sở hữu bộ tóc có 102. Trong khi chúng ta có mái tóc xuôi xuống và mềm mại, thì người đàn ông này lại có bộ tóc dựng đứng như tòa tháp và nó cứng như thép. Ban đầu, tóc ông ấy cũng giống như chúng ta, nhưng sau một giấc mơ gặp tiên, người đàn ông đã từ bỏ công việc săn chim, cá trước đây và bắt đầu tu hiền. Chú mơ thấy là giống như là Đức Phật nói là đừng có làm săn bắt ha nữa. Đừng có gỡ mà đừng có vậy. Cũng từ đó mà bộ tóc của ông thay đổi theo hướng đi lên. Chính vì vậy mà bạn có tin nổi không? Người đàn ông đã dùng móc sắt móc vào bộ tóc của mình và treo người lên cao để ngồi thiền mà không cần bất kỳ vật dụng nào để nâng đỡ cơ thể. Năm, chết đi sống lại. Gặp tai nạn khi đang lao động, người đàn ông ở Đồng Tháp được các bác sĩ chẩn đoán bị chấn thương sọ não, hôn mê sâu, khả năng sống chỉ còn 1% và kêu gia đình lo hậu sự. Rồi dở chợt không biết làm sao mà đọt xuống miếng tôn sáng. Ấy vậy mà kỳ tích đã xuất hiện.
Ngay khi mọi người đều nghĩ rằng anh ta đã chết bởi không còn hơi thở và bác sĩ pháp y thì chuẩn bị mổ tử thi, thì bỗng nhiên người này thở lại. Hẳn lúc đó các bác sĩ cũng rất ngỡ ngàng trước tình huống hy hữu này. Và sau hơn 1 tháng tích cực điều trị, người đàn ông đã thoát được lưỡi hái tử thần một cách ngoạn mục, như thể uống tiên đan và được sống lại. Bốn, chú chó trung thành nhất Việt Nam. Ở Nhật Bản, chó Hachiko được coi là biểu tượng của lòng trung thành khi kiên nhẫn nằm đợi chủ suốt gần 10 năm trời cho đến khi chết. Thì ở Việt Nam cũng có một con chó như thế. Chú chó mực được một gia đình ở tỉnh Đồng Tháp nhận nuôi và trở thành người bạn thân thiết với cậu chủ nhỏ của mình. Nhưng không may, bé trai khi 2 tuổi bị đuối nước qua đời. Sau khi gia đình chung có cậu bé, con chó cứ quẩn quanh bên mộ, thậm chí khi dời mộ đi chỗ khác, chú chó vẫn không lìa xa người bạn nhỏ của mình. Chắc nó không vô. Anh ngờ vô rồi bữa sau là đi ra nằm ngủ luôn. Tới giờ rồi. 5 năm qua, vị trí con chó nằm đã yên thành vết, rõ nét trên mộ. Không những vậy, nó thường mang bánh, kẹo trong nhà ra để ở phía đầu mộ rồi nằm đó canh, như lo sợ cậu chủ nhỏ của mình bị đói. Tình cảm, sự trung thành của con chó khiến người thân của cậu bé xúc động và họ cho biết nếu nó già yếu chết đi, họ sẽ chôn nó gần mộ của cậu bé. Không bao giờ bán. Mino có chết cô chôn gần bé Kiệt ấy. 3. Ếch 6 chân. Trong lúc mua ếch về làm thịt, anh Trần Hoàng Anh, ngụ xã Tân Hòa, huyện Lai Vung, đã phát hiện một con ếch quái dị có đến 6 chân, nặng gần 300 gram. Con ếch thừa 2 chân ở phía sau bên phải. Lúc thả xuống đất, nó luôn bị lệch khi nhảy. Nhiều người cho biết đây là lần đầu tiên họ thấy một con ếch to mà có đến 6 chân như vậy. Sau khi cho nhiều người xem và chụp hình, anh Hoàng Anh đã thả con ếch về môi trường sống tự nhiên. Ngoài ra thì anh Hồ Văn Đồng ở xã Mỹ An, huyện Tháp 10, trong khi đi xịa cá ngoài ruộng, cũng bắt được một con ếch nặng khoảng 1,5 gram và có đến 7 cái chân. Những con ếch bình thường chỉ mọc 2 chân trước và 2 chân sau, nhưng con ếch lạ do anh Đồng bắt được mọc thêm 3 chân nằm ở phía dưới cái hầu. Cả 3 chân đều có xương cứng như các chân khác. 2. Cô gái có mái tóc kỳ lạ. Thay vì suôn mượt như tóc của thiếu nữ mơ lớn, mái tóc của cô gái Thúy Hằng ở Cao Lãnh lại nhăm nhở sợi ngắn sợi dài. Song sự thật phía sau có thể khiến mọi người ngã ngửa. Theo mẹ cô gái chia sẻ, Thúy Hằng dù đã đôi mươi nhưng trí óc chỉ như đứa trẻ lên 8 và đầu ốm liên miên. Trước đây, tóc cô cũng bình thường như bao người. Tuy nhiên chẳng hiểu sao, nó tự dưng đứt gãy một cách kỳ lạ. Lo lắng cho sức khỏe của con, cha mẹ Thúy Hằng đã đưa em đi khám bác sĩ, nhưng mọi kết quả đều bình thường. Nhiều người cho rằng chính Thúy Hằng đã cắt tóc của mình, nhưng mọi suy đoán đã bị bác bỏ. Điều kỳ lạ hơn là những đoạn tóc bị đứt sau khi được người mẹ đem hong khô cất giữ. Không biết vì sao chúng đã tự vo thành cục, dù không có chất kết dính nào cả. Chính vì không thể lý giải được nguyên nhân tóc bị đứt ngang, nhiều người còn nghi ngờ do vấn đề tâm linh nên chuyện này mới xảy ra. 1. Dòng họ tiến sĩ, thạc sĩ Đồng Tháp. Đồng Tháp là nơi có nhiều gia đình dòng họ hiếu học, nhưng đặc biệt nhất phải kể đến dòng họ Lê ở phường Hòa Thuận, thành phố Cao Lãnh. Họ được người dân dành tặng tên gọi dòng họ tiến sĩ, thạc sĩ và được xem là một trong những dòng họ hiếu học, làm rạng danh đất sen hồng. Với truyền thống hiếu học, các gia đình trong dòng họ Lê luôn quan tâm đến việc học của con em mình. Dù hoàn cảnh có khó khăn đến mấy, họ cũng cố gắng lo cho con em ăn học. Chính nhờ vào điều này, hiện dòng họ Lê có 7 giáo sư, tiến sĩ, 10 thạc sĩ và hơn 40 kỹ sư. Họ công tác ở nhiều lĩnh vực trong bộ máy chính trị ở Đồng Tháp. Kiểu này thì chỉ cần đến cơ quan nào đó, bạn sẽ gặp được con cháu của dòng họ tiến sĩ, thạc sĩ. Điều độc lạ nào ở Đồng Tháp làm bạn cảm thấy thú vị nhất? Hãy comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!